Xin chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Có rất nhiều cách nấu bún nước lèo khác nhau, nhưng món bún hôm nay có cách nấu rất đơn giản, nhanh, dễ thực hiện mà thành phẩm lại thơm ngon và hấp dẫn vô cùng. Các bạn đoán xem mình gọi món này là món bún gì nè? Bây giờ mời các bạn cùng vào bếp để làm món ăn này với mình nha. Nguyên liệu chính để tạo nên hương vị đặc trưng cho món bún này là gia vị tôm sum pat. Đây là gia vị của Thái. Khi nấu bún nước lèo với loại gia vị này thì nồi bún của mình sẽ có mùi thơm rất đặc trưng, ăn rất là cuốn. Ngoài ra mình còn sử dụng thêm tương cà, tương ớt, cà chua, hành tây, sả và một ít thơm để tạo vị ngọt tự nhiên cho nước lèo. Mình có thêm chanh để tạo thêm vị chua, hành tím băm, tỏi băm, vài trái ớt và một nguyên liệu tạo mùi thơm rất quan trọng nữa là củ riềng và một ít lá chanh. Nếu không có thì các bạn có thể thay bằng một ít vỏ chanh cũng được nha. Gia vị thông thường trong bếp thì gồm có muối, nước mắm, đường, bột nêm và một ít bột ngọt. Topping cho tô bún hôm nay thì mình có thịt bò. Các bạn có thể dùng thịt bò thăn hoặc là thịt vai đều được. Thêm vài con tôm để trang trí cho tô bún thêm hấp dẫn hơn. Topping thì tùy thích nha các bạn. Củ riềng thì mình rửa sạch rồi cắt lát mỏng như thế này. Ớt thì mình để nguyên trái đập dập để tạo mùi thơm và màu sắc. Bạn nào ăn cay thì mình có thể băm nhỏ ra. Hành tây thì mình dùng nửa củ lớn, cắt múi cau ha. Cà chua mình dùng khoảng 300g, cũng cắt múi cau luôn. Thơm thì mình dùng khoảng 300g, cắt miếng tam giác vừa ăn như thế này. Sả thì mình dùng 2 cây, đập dập rồi cắt khúc. Thịt bò thì mình dùng thịt bò thăn hoặc là nạc vai đều được. Sắc mỏng ra như thế này ha. Giống như sắc cho món phở tái đó các bạn. Sắc theo xớ ngang thịt nó sẽ mềm hơn nha. Mình dùng ở đây là 500g thịt bò. Đây là topping nên số lượng tùy thích nha các bạn. Và các bạn có thể thêm tôm nè, mực tùy thích. Chuẩn bị xong hết phần nguyên liệu thì mình bắt đầu nấu phần nước lèo ha. Phần nước lèo cũng khá đơn giản đó các bạn. Bây giờ mình cho nồi lên bếp nè. Cho vào một muỗng canh dầu ăn. Tiếp theo mình cho một củ hành tím cắt lát và 3 tép tỏi đập dập vào phi cho thơm lên. Lúc giới thiệu nguyên liệu mình quên nói phần hành tím nha và tỏi nữa, các bạn cắt lát như thế này. Khi hành tỏi thơm rồi thì mình cho phần hành tây và sả đập dập vào. Mình cho vài lát củ riềng vào xào chung cho dậy mùi thơm. Khi phần nguyên liệu thơm đã dậy mùi rồi đó thì mình cho đầu tôm vào xào. Phần đầu tôm này thì mình tận dụng để nấu nước lèo cho ngọt ha. Nếu không có đầu tôm thì các bạn có thể dùng nước hầm xương, nước hầm gà hoặc là tôm khô đều được nha. Khi đầu tôm chuyển sang màu đỏ và dậy mùi thơm rồi, mình bắt đầu cho nước vào nấu. Đầu tiên thì mình cho vào 2 lít nước. Và mình cho tiếp phần sả nè, hành tây còn dư và toàn bộ phần thơm còn lại vào nồi để mình hầm lấy nước ngọt nha. Sau đó thì mình cho thêm 1 lít nước nữa, tổng cộng là 3 lít nha các bạn. Rồi mình để nước cho nó sôi lên. Khi nước sôi thì các bạn nhớ hớt bọt cho nước được trong nha. Sau đó mình hạ lửa vừa và mình hầm để lấy nước ngọt. Trong lúc hầm thì mình tranh thủ làm phần gia vị xào. Bắt chảo lên bếp và mình cho vào một muỗng canh dầu ăn. Kế đến là mình cho vào hành tím và tỏi, 2 lát riềng băm nhỏ, xào chung cho dậy mùi thơm. Khi gia vị đã thơm rồi thì mình cho vào 1 muỗng canh tương cà, 1 muỗng canh tương ớt. Và tiếp theo là gia vị chính của món này là 2 muỗng canh đầy tôm sum pat, tương đương khoảng 40g nha. Đây là gia vị đặc trưng của món này nên mình cho nhiều một chút ha. Và mình cho thêm nửa chén nước vào để dễ khuấy nè, vì nó khá đặc đó các bạn. Bây giờ mình bắt đầu nêm gia vị cho hỗn hợp tôm sum. 1 muỗng canh đường nè, 1 muỗng cà phê muối và 1 muỗng canh rưỡi bột nêm, 1 muỗng canh nước mắm. Mình bật bếp, khuấy đều cho gia vị tan. Nấu sôi nhẹ lên cho tan gia vị rồi mình tắt bếp luôn ha. Quay lại với nồi nước lèo, cho vào nồi 1 muỗng canh đường phèn và 2 cái lát vỏ chanh để thay thế cho lá chanh ha. Ớt đập dập. Hạ lửa vừa và ninh thêm khoảng 30 phút để cho các hương liệu ra hết mùi thơm. Sau 30 đến 35 phút thì nước lèo đã ra hết chất thơm rồi. Mình vớt toàn bộ xác nguyên liệu bỏ ra nha các bạn. Tiếp theo mình cho toàn bộ hỗn hợp tôm sum đã xào lúc nãy vào trong nồi nước lèo và khuấy đều. Bây giờ mình nêm lại cho vừa khẩu vị gia đình ha.
Mình nêm vào đây 1 muỗng canh nước cốt chanh. Khuấy đều rồi thử lại. Và mình nêm thêm 1 muỗng canh đường nữa nha. Bạn nào ăn được bột ngọt thì mình cho thêm nửa muỗng cà phê bột ngọt là được nha các bạn. Và khuấy đều, sau đó mình mới cho cà chua và hành tây vào sau cùng để không bị nhũng nè. Tiếp theo mình cho tôm nguyên con vào luộc chín luôn trong nồi để làm topping ha. Cuối cùng thì mình cho thêm nửa muỗng canh nước mắm cho dậy mùi thơm. Khuấy nhẹ cho nước mắm hòa đều rồi mình tắt bếp. Rất là thơm luôn nha các bạn ơi. Bây giờ mình trình bày một tô bún ha. Bún thì mình cho khoảng 200 g bún tươi vào tô. Trụng thịt bò hơi tái trong nước lèo rồi mình cho lên mặt tô. Xếp thêm 2 con tôm. Rau ăn kèm như là cần, bào sợi, rau thơm và hành lá. Chan nước lèo nóng hổi lên trên, thêm cà chua và hành tây nữa, rau thơm và vài lát ớt để trang trí. Thêm 1 nhánh rau quế nữa nha các bạn. Nước lèo ngọt thanh, có vị chua cay nhẹ, rất là thơm đặc trưng của tôm rum, rất là kích thích vị giác luôn. Bún tươi ăn chung với rau giòn giòn nè, thịt bò mềm ngọt và tôm tươi làm cho tô bún rất là hấp dẫn. Mình gọi món này là bún tôm rum cũng được nha các bạn. Với cách nấu đơn giản, thời gian nấu nhanh nhưng cho ra thành phẩm rất ngon, rất thích hợp cho những ngày bận rộn. Chúc các bạn thành công và yêu thích với món bún tôm rum này nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở video kỳ tới nha. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình dương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Mình chia sẻ một món bún với cách nấu cực kỳ đơn giản dành cho những bạn bận rộn. Không cần mất nhiều thời gian nấu, nhưng mình vẫn có được một tô bún ngon lành, đầy đủ dinh dưỡng cho cả nhà. Nào, mời các bạn cùng vào bếp làm ngay với mình nha. Món bún hôm nay nguyên liệu cũng khá là đơn giản thôi các bạn. Hành tím nè, tỏi, hành lá, hành tây, sả, ớt, cà chua và không thể thiếu đó là thịt bò. Gia vị nêm nếm thông thường ai cũng có sẵn trong bếp như hạt nêm, muối, đường, một ít bột ngọt và tiêu. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Cà chua thì mình dùng từ 3 đến 4 trái cà chua lớn, cũng cắt muối cau như vậy ha. Nguyên liệu chính của món ăn hôm nay chính là thịt bò. Các bạn nên lựa thịt bò thăn nè, bò cạnh sườn hoặc là đùi cũng được, miễn sao là phần thịt tái nó mềm thì ăn mới ngon nha. Và bây giờ thì mình dùng dao bén ha, cắt thịt thật là mỏng nha các bạn. Nhớ là mình cắt theo xớ ngang, thịt sẽ mềm ngon hơn nha. Ở đây mình dùng thịt thăn đó các bạn. Và mình cắt xong thì mình cho qua dĩa để chút nữa mình tái chứ không cần phải ướp gì cả nha các bạn. Bây giờ đến phần nấu nước lèo rất là đơn giản. Mình cho vào nồi 1 muỗng canh dầu nè, rồi mình cho hành tỏi băm vào phi thơm lên. Tiếp theo thì mình cho sả cắt khúc vào, trộn phi lên cho sả nó nóng lên để ra tinh dầu đó các bạn, nó sẽ thơm hơn. Kế đến là hành tây cắt muối cau, mình cho vô luôn. Đảo đều cho mọi thứ nó dậy mùi thơm là được. Giờ thì mình cho vào 2 muỗng canh sốt cà chua, cho nước dùng nó có màu đẹp và có vị chua nhẹ. Nếu không có sốt cà chua hộp á, thì các bạn dùng 2 trái cà chua chín đỏ, băm nhuyễn rồi mình cho vào xào chung nha. Tiếp theo thì mình cho vào 1 muỗng cà phê ớt sa tế, tùy theo độ ăn cay mà các bạn cho nhiều hay là ít ha. Nhà mình thì dùng 1 muỗng cà phê thôi, nó the nhẹ là vừa ha. Tiếp đến thì mình cho vào đây là 1/4 phần cà chua đã cắt muối cau lúc nãy đó, khoảng 2 trái cà chua nha. Mình không cho hết liền đâu các bạn, vì cà chua nấu rất là nhanh nhũng. Phần này mình xào để cho nó ra mùi thơm trước á, chút nữa gần xong thì mình mới cho phần cà chua còn lại vào nha. Xào cho hỗn hợp nó hòa quyện và dậy mùi thơm là được. Rồi bây giờ mình sẽ đổ vào đây nè, 1 trái dừa tươi. Trái dừa to như vậy á, mình lấy được khoảng 600 ml nước nha các bạn. Sau đó thì mình thêm khoảng 1,4 lít nước nữa.
Tổng cộng là 2 lít đó. Các bạn cũng có thể dùng 1/2 nước dừa và 1/2 nước lọc cũng được luôn. Nêm vào nước lèo 2 muỗng canh hạt nêm. 1 muỗng canh đường phèn, 1 muỗng canh nước mắm và 1 muỗng cà phê bột ngọt. Một muỗng cà phê muối. Mình nấu sôi hỗn hợp này lên. Sau đó mình hạ lửa vừa cho nó sôi nhẹ để hành tỏi xả ra hết mùi thơm ha. Mình nấu khoảng 15 phút cho nguyên liệu ra hết chất thơm nha các bạn. Sau 15 phút thì các bạn vớt, xả và một ít hành tây mình bỏ ra ha. Tiếp theo mình cho phần cà chua còn lại vào nồi. Khuấy đều rồi mình nêm nếm lại cho vừa khẩu vị gia đình. Hạ lửa thật nhỏ và mình cho vào đây vài cái gốc hành lá lúc nãy đó. Vậy là nồi nước lèo bún với cách nấu đơn giản của mình đã xong rồi đó các bạn. Mình giữ nóng trên bếp, hạ lửa nhỏ cho nồi nước lèo sôi riu riu thôi ha. Bây giờ mình chuẩn bị tô bún nha. Cho bún tươi vào tô. Rồi mình lấy một ít thịt bò nè, để lên cái vá như vậy. Tùy ăn nhiều hay ít mà mình cho lượng thịt bò cho phù hợp nhé các bạn. Trụng nhanh trong nước lèo đang sôi, cho thịt nó tái bớt, rồi mình cho lại vào tô bún. Tiếp theo rắc hành lá lên trên, chan nước lèo cho ngập mặt bún. Mình thêm chút hành lá nữa ha. Rồi rắc thêm một ít tiêu cho thơm. Vài khoanh ớt cắt lát nữa. Vậy là mình thưởng thức được rồi đó các bạn. Mình mời các bạn nha. Thịt bò mềm ngọt vừa chín tái, ăn chung với sợi bún mềm dai, nước lèo chua chua ngọt ngọt thanh nhẹ, rất là hợp vị. Món này mình ăn sáng, ăn xế hoặc là thay cho bữa trưa để đổi vị cho cả nhà cũng ngon mà nhẹ bụng nữa. Đơn giản, không mất nhiều thời gian mà vẫn có được một món ngon đầy đủ dinh dưỡng. Chất đạm từ thịt bò nè, tinh bột từ bún, rồi vitamin từ cà chua. Dễ ăn mà cuốn lắm các bạn. Món này mình gọi là bún bò tái, có hợp lý không các bạn? Chắc chắn bạn nào chưa từng vào bếp vẫn có thể nấu được một nồi bún ngon lành như vậy. Chúc các bạn thành công và ngon miệng nhé. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới. Nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết.